Sẹp bát tớp tay bằng hành chật nớt tớ cán li y và thị nà sẹp tết ngày ní cả rà nà bệnh bồn biết tên tức này thà tì bầm phót bàn trầm chìa chá ca bì bê thmai thmai cân lòng tàu phép sạch sạch rô viên đà ra chùm riêng li y và thị nà nâng đà ra chùm riêng lô cả rà nà bệnh trao ban kê kịch thà mình mến chia chùm nòng sáy bật đầu tê cron tay chìa ca liền sách khnông niếm chìa mịt phép ruộm ca nghiệp bật nọ các kịch bạp nì đòi xa tê bê nô lý y và thị nà bán bằng hành mốc nê ri mà nét hai bật cả thà chí ông kể bệ đồn nô tôi dần ná nê ri đàl tành luôn chìa bật nô bán bát bong chỉ vật tờ hai phép sạch sạch rồi bọc cả rà nà bếch nâng lì y và thị nà. Tráo bán kê sang sai chỉ thmây, thả ác chia sạch hà bật bật gọt. Chia sạch đánh cao bị ngay tì bầm bì khai cùng phép cho năm bì bồn mà phẩy bầy. Đà ra chìm riêng cả rà nà bếch bán bằng hò rụt thót bằng hành phép sạch sạch. Chia mũi đà ra chùm riêng li y và thị nè, chia tràn sân lắc hai bồn bịa thà. Nâu chất chlô khnìa, nâu chngái tập đăng thà nực khnìa. Chia ca chlòi tóp li y và thị nè bồn bịa thà. Tớ ban tay bần màn thangai xót nực hơi. Tam rời dạ ní nè còm trớ ban lực lần thà. Riếp ca thangai nà bón tự đái ai đòl. Miên sài hà hơi, ốp o xà tớ ai đòn, công bọc chất phê nà. Mên cậu ấy nâng, ca bê nà bòn, xong khỉa ná ai đòn, bá chư ca bật mên. Phén rung phợp chật ná, nâng chun bò ai đòn tiền bí, sra lành khỉa rò hốt. Chun bò ai bòn tiền bí, sra lành khỉa rò hốt, chôl rung ca chạp chạp. Tôi dần nát gọi bì bằng hót. Xa bằng hán bì chật nực ban mùi thangay. Sáp tay thangay tì bạm bốn khai cùng phẹt cho năm bì bồn mà phẩy bày. Lốt ban bằng hót rụt thót mùi xin lạc cho mình để anh. Giang cầm sót hơi bồn bía ôm đòi em mùi chí tực này thà. Bên về lía mình xả xong. Hát ở vấy ôi bòn sủa lồn, tì bòm phót, bàn trăm chinh nạc cầm đò. Chá hơi ạ tập bọt bò rò miền, đà niên khí nhóm chùm riêp chùn khăn lưu nít, chá cư miền tài bò nắng, chá hơi có sông ọc côn đòn bục mai bòm phố, nâng bà dù mật tầng ớ chá đại tài tài tạm đàn. Nâng còm trô nâu chá nê là bò niên khí nhóm chùm riêp rò hột mộc, chá sông ọc côn, sông chùm riêp liền.